cỗ xe ngựa, phi nhanh trên con đường nhỏ. Thân thể Vương Lâm chao đảo lên xuống, theo những ổ gà trên đường, ôm chặt bọc đầu vào lòng, hắn cảm thấy ở tuổi lên 8, mang theo bao hy vọng của cha mẹ dành cho mình khi rời khỏi Sơn Thôn, nơi hắn đã sống 15 năm. Thị trấn vẫn còn một khoảng cách khá xa. Vương Lâm dần dần chìm vào giấc ngủ. Không biết đã qua bao lâu, cho đến khi có người nhẹ nhàng lay hắn tỉnh, hắn mở mắt ra thấy khuôn mặt tươi cười của Tứ Thúc. Nhìn hắn trêu chọc nói: Thái Cực, lần đầu rời nhà cảm thấy thế nào? Vương Lâm nhận ra xe ngựa đã dừng lại và nói với nụ cười ngây thơ: Không có cảm giác gì đặc biệt, chỉ hơi sợ một chút. Cháu không biết các tiên nhân có nhận cháu không? Tứ Thúc cười lớn, vỗ vai Thái Cực nói: Được rồi, đừng nghĩ ngợi nhiều. Đến nơi rồi, đây là nhà Tứ Thúc cháu. Vào nghỉ ngơi trước đi, sáng mai ta sẽ dẫn cháu đến gia tộc của chúng ta. Sau khi xuống xe ngựa, Vương Lâm thấy trước mặt là một ngôi nhà lợp ngói, đi theo Tứ Thúc vào một căn phòng. Vương Lâm ngồi trên giường mà không sao ngủ được. Hình ảnh cha mẹ, những người dân làng và họ hàng cùng những lời nói của họ cứ hiện lên trong đầu hắn. Hắn khẽ thở dài, cảm nhận gánh nặng kỳ vọng lớn lao về việc được tiên nhân thu nhận làm đệ tử. Thời gian chậm rãi trôi qua. Trời dần sáng, mặt trời từ từ mọc lên. Dù Vương Lâm cả đêm không nghỉ ngơi, nhưng tinh thần hắn hưng phấn, xen lẫn chút lo lắng. Hắn đi theo Tứ Thúc đến khu gia trang rộng lớn của gia tộc họ Vương. Đây là lần đầu tiên Vương Lâm thấy một ngôi nhà lớn như vậy. Hắn hoa mắt. Tứ Thúc vừa đi vừa thở hổn hển nói với Thái Cực: Lần này cháu phải cố gắng hết sức vì cha cháu, để họ hàng không chế giễu chúng ta. Vương Lâm càng thêm lo lắng, cắn môi dưới và gật đầu. Một lát sau, Tứ Thúc dẫn hắn đến giữa sân rộng rãi. Trong chính sảnh, đại thúc của trưởng lão Thái Cực đang đứng giữa sân. Khi thấy Thái Cự, hắn khẽ gật đầu và nói: Thái Cự tiên nhân sẽ sớm đến. Đừng ngạc nhiên vì bất cứ điều gì, cứ theo anh trai Vương Cửu mà làm và học hỏi từ hắn. Làm như hắn làm. Hiểu chưa? Con trai cả tỏ ra rất nghiêm khắc trong vài lời cuối cùng đó. Vương Lâm vẫn im lặng. Khi hắn nhìn xung quanh, hắn nhận thấy ngoài Vương Cửu ra còn có một chàng trai trẻ khác. Chàng trai này có làn da hơi sạm, vóc dáng cường tráng khỏe mạnh và một chút xảo quyệt trong mắt hắn. Quần áo bên trong của hắn dường như phồng lên, như thể hắn đang giấu thứ gì đó. Thấy Thái Cự nhìn về phía mình, hắn nhăn mặt với hắn rồi chạy tới, hỏi: Ngươi là Thái Cự phải không? Con trai của chú hai. Ta là Vương Hạo. Vương Lâm khẽ mỉm cười và gật đầu. Vị trưởng bối thấy Thái Cự thực sự phớt lờ hắn và cảm thấy khó chịu, sắp mắng hắn. Đúng lúc đó, những đám mây trên bầu trời đột nhiên dao động. Một luồng kiếm quang như sét đánh lướt qua không trung. Sau khi kiếm quang biến mất, một chàng trai trẻ mặc áo bào trắng đứng thẳng trên mặt đất. Chàng trai đó có đôi mắt lấp lánh, đôi mắt thông minh và toát ra một khí chất phi thường. Một luồng khí tức đáng sợ. Phong thái của hắn lạnh lùng, ánh mắt hắn lướt qua Thái Cự và hai chàng trai trẻ khác. Đặc biệt nán lại trên chàng trai trẻ xảo quyệt đó mà quần áo của hắn phồng lên ở vài chỗ. Hắn liếc nhìn và nói bằng một giọng lạnh lùng: Đây là 3 ứng cử viên của gia tộc Vương phải không? Đây là một tiên nhân sao? Dưới ánh mắt của vị tiên nhân, Vương Lâm cảm thấy một cơn ớn lạnh bất chợt. Trái tim hắn đập thình thịch không kiểm soát được. Khuôn mặt nhỏ nhắn của hắn tái nhợt khi hắn ngây người nhìn người mới đến. Nhìn chàng trai trẻ xảo quyệt kia, hai tay hắn vẫn để cạnh sườn, một cách cung kính và lễ phép, với một vẻ cuồng tín trong mắt hắn. Chỉ có Vương Cửu liếc nhìn người mới đến một cách thờ ơ, khẽ hử nhẹ qua mũi. Cờ hờ a của Vương Cửu vội vã tiến lên, mặt ông ta vô cùng cung kính và sợ hãi, và ấp úng nói: Tiên nhân. Người này là, đúng là những ứng cử viên do gia tộc họ Vương đề cử. Thanh niên sốt ruột gật đầu nói: Vương Do là ai? Vẻ mặt vui mừng hiện rõ trên mặt vị trưởng lão. Ông ta vội vàng kéo Vương Juga lên phía trước và nói: Tiên trưởng, đây là đứa con bất tài của tôi. Vương Do. Thanh niên kia nhìn Vương Do thật sâu. Biểu cảm của hắn dần trở lại bình thường khi hắn gật đầu và nói: Tiểu sư đệ Vương, ngươi quả thật là một tài năng. Thảo nào sư thúc đạo sư lại thích ngươi như vậy. Vương Do đắc ý nhìn tai Do.
Và thanh niên xảo quyệt đó sau đó tự hào nói: tự nhiên công tử đây, sở hữu linh căn tu luyện. Tiên nhân đạo sư đã khen ngợi ta không ngớt. Thanh niên kia nhớn mày, nhưng nhanh chóng thả lỏng, hắn nở một nụ cười nhạt với Vương Jun. Với một cái phất tay áo, hắn đã đưa ba thanh niên đó cưỡi mây đạp gió, biến thành cầu vồng và biến mất ngay lập tức. Tứ thúc ngẩng đầu nhìn trời và lẩm bẩm: Tayu, cậu owner tuyệt đối phải được chọn. Vương Lâm cảm thấy cơ thể nhẹ bẫng, gió dữ dội quật vào mặt khiến hắn đau rát. Hắn nhìn kỹ lại và lập tức giật mình nhận ra hắn đang bị kẹp dưới nách của thanh niên kia. Bay vút nhanh về phía trước xuyên qua không trung, những ngôi làng dưới mặt đất trở thành những chấm đen. Lùi nhanh về phía sau, như bị một bàn tay khổng lồ cuốn đi. Sau một lúc, mắt hắn đỏ hoe và chảy nước mắt vì gió. Nếu ba người các ngươi không muốn mắt bị mù, nhắm chúng lại. Giọng nói lạnh lùng của thanh niên kia ra lạnh. Tim Vương Lâm run lên. Hắn vội nhắm mắt lại, không dám nhìn thêm nữa. Khát vọng tu luyện của hắn càng trở nên mạnh mẽ hơn. Không lâu sau đó, Vương Lâm có thể cảm nhận được hơi thở hổn hển nhẹ của thanh niên kia và tốc độ của họ chậm lại rõ rệt. Sau đó, tầm nhìn của hắn mở đi, cả một thanh niên kia nhanh chóng hạ xuống. Khoảnh khắc họ hạ cánh, thanh niên kia buông tay và ba thanh niên kia ngã nhào xuống đất. May mắn thay, cú ngã không quá mạnh. Ba người nhanh chóng trèo lên. Thứ hiện ra trước mắt Vương Lâm là một nơi như tiên cảnh, một chốn thanh u của núi xanh nước biếc, với tiếng chim hót và hương hoa thơm ngát. Ngay phía trước, một đỉnh núi cao chọc trời mây. Những vách đá hùng vĩ của nó ẩn hiện trong sương khói mờ ảo, cơ hờ khuất diện mạo thật sự của nó. Tam sư huynh, ba người này là... Quả thực là do gia tộc Vương tiến cử. Ánh mắt của vị trung niên lướt qua Vương Đa, đánh giá hắn từ trên xuống dưới vài lượt, trước khi mỉm cười và nói: tông chủ biết người đã đạt đến một giai đoạn quan trọng trong tu luyện, nên đã phái ta đến để thực hiện thử thách này. Người có thể đi tu luyện rồi. Chàng trai trẻ đồng ý. Thân thể hắn chợt động, hắn đã biến mất dọc theo con đường núi. Vương Lâm ngây người nhìn cảnh tượng trước mắt, cảm xúc bỗng trào dâng. Hắn cảm thấy có người đang kéo quần áo mình. Hắn quay đầu lại và thấy đó là chàng trai trẻ xảo quyệt kia, với sự cuồng tín còn sâu sắc hơn trong mắt. Chàng trai trẻ thì thầm đây là nơi tiên nhân sống. Trời ơi, ta là Hoàng Hạo và ta đã được chọn. Nói xong hắn chạm vào bộ quần áo bên trong đang phồng lên của mình.